Vợ chồng Quỳnh Hương và Sảnh này á là cũng như bạn thân chúng tôi, coi như em lúc nào có gì, có đứa nào có trong túi có xin đỉnh một đồng năm bảy cắt thì lên đây rượu mua mồi nhậu rồi làm thơ, cho nên rồi có liều thơ quán thơ trọng thơ tụm luôn cái nữa đặt tên gì cũng được. Rồi tôi thì ham vui cũng lên chơi với anh em, mà anh em ra điều kiện là muốn chơi thì phải làm thơ, không làm thơ là không được quyền chơi đây. Thì lúc đó thì tôi cũng chẳng muốn làm thơ, tôi cũng chẳng biết làm thơ. Cùng lúc á thì anh bạn tôi là Đốc ở Mỹ về, nó lập ra một cái trang songvinh.com, vậy thì mày làm tao mấy bài mày gửi qua coi. Thì tôi mới cũng ráng rằng ra được mấy bài, mà giờ đứng đây thì tôi không thuộc bài nào trên, chỉ nhớ cái bài đầu tiên tôi muốn làm cho anh Đốc á là cái bài Song Vinh và Tình Yêu, mà giờ tôi nhớ có bốn câu đâu rồi, đâu quên. Giờ xin phép anh em tôi đọc bốn câu thôi, tại vì bạn bè tôi rất nhiều người đi người ở, cho nên khi mà anh Đốc nói làm về Song Vinh thì tôi nhớ con sông á, lúc có nước lúc có khô cằn, chỉ có cái gì hết. Tôi nhớ có bốn câu thơ, tôi làm rất nhiều nhưng mà tôi nhớ bài thơ tôi bốn câu thơ. Bây giờ anh có sự yêu cầu thì tôi cũng lên tôi đọc lại bốn câu đầu tôi nhớ thôi. Tôi xin đọc cái bài thơ đầu tiên mà được yêu cầu làm, tôi làm luôn. Sông nhớ bờ trưa tre đứng im, bờ đợi sông về đến theo cơn lũ. Tôi muốn đi dòng sông không chịu chảy, con nước buồn đỏ mãi dưới chân. Nhiều lắm, tôi làm rất câu đó. Anh Dương Miên là bậc.